Ủa tôi nói gì đâu. Tao thấy mày còn tức lên. Trời ơi. Cái mỏ mày, cái mỏ. Còn cái tóm mà đợi nó cay đèo. Bạn nói gì vậy? Tao đi làm rồi. Chị đâu có dám nói gì đâu. Chưa giờ nó tức vậy á. Ê bà có cái nút 10 con này nào lại nữa kìa, máy quay kìa, cái làm gì? Sao vậy? Đánh em. Gỗ rồi đó. Nhưng mà thấy Kiều dễ thương. Em thì em gì dễ thương này nha. Mà nãy mà qua đây bây giờ nhớ tao bỏ nha. Thôi. Em bên bên nào? Em bên này. Mấy cái người sang qua cơm không phải em không rồi. Không. Tôi bên này. Đúng rồi. Đến đó. Cái còn là con lý to cả. Ôi nè, trời ơi trời, chắc cho mà. Chắc cho mà. Cái để là nó có ra. Nó sắp rồi. Con cướp mà đi test hả? Cái test đồ này nó bán dễ. Đúng rồi. Thì cái này ba này đi bình thường. Hương đi gì cũng thừa quá. Cái đúng mà.